Chào các bạn, lại là mình hỗ trợ đồ án công nghệ thông tin đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một sản phẩm khá là hay và ứng dụng thực tế, nghiên cứu xây dựng nhận diện khuôn mặt bằng kỹ thuật Histogram of Oriented Gradients trên thiết bị di động. Hiện nay, các ngân hàng, ví điện tử hay ứng dụng tài chính đều cần xác thực danh tính khách hàng. Phương pháp truyền thống tốn thời gian, dễ bị làm giả và chi phí cao. Giải pháp của mình chính là ứng dụng eKYC sử dụng hai công nghệ học máy mạnh mẽ, OCR để quét thông tin căn cước công dân và HOC để nhận diện khuôn mặt cực kỳ chính xác. Công nghệ HOC, Histogram of Oriented Gradients, là gì? Đây là kỹ thuật trích xuất đặc trưng khuôn mặt dựa trên hướng của các cạnh và đường nét. Ưu điểm của HOC là nhẹ, chạy mượt trên điện thoại, nhưng vẫn đảm bảo độ chính xác cao. Dữ liệu sau khi xử lý sẽ được lưu trữ bảo mật trên Firebase, đảm bảo an toàn tuyệt đối. Mục tiêu chính của đề tài là nghiên cứu và xây dựng một ứng dụng định danh trực tuyến, eKYC, trên thiết bị di động Android, nhằm đáp ứng nhu cầu xác thực danh tính nhanh chóng, an toàn và tiện lợi. Cụ thể, đề tài hướng tới các mục tiêu sau. 1. Tìm hiểu cơ sở lý thuyết và công nghệ liên quan đến eKYC, bao gồm các khái niệm về định danh trực tuyến, xử lý hình ảnh, nhận diện khuôn mặt, face recognition, nhận dạng ký tự quang học, OCR và các giao thức bảo mật. 2. Phân tích và thiết kế hệ thống, xây dựng kiến trúc ứng dụng đáp ứng các yêu cầu về tính năng như quét và nhận diện giấy tờ tùy thân, xác thực khuôn mặt, quản lý thông tin người dùng. 3. Phát triển ứng dụng trên nền tảng Android, xây dựng và triển khai các tính năng chính như chụp và xử lý ảnh giấy tờ tùy thân, xác thực khuôn mặt để so sánh với giấy tờ, quản lý dữ liệu người dùng và đảm bảo tính bảo mật. Giờ mình sẽ demo thực tế luôn nhé. Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu về một app dùng để xác thực danh tính của người dùng. Và app này tích hợp phần mềm eKYC vào để xác thực danh tính. Thì đây là màn hình bắt đầu khi mà trang bị vào app. Thì sẽ có hai phần, là phần bắt đầu dành cho những người mới sử dụng app và chưa có tài khoản. Ở đây có phần là đăng nhập, dùng để đăng nhập vào khi mà người dùng đã có tài khoản rồi. Thì vì sẽ đóng vai trò là người mới đầu sử dụng app thì sẽ bấm vào bắt đầu để đăng ký tài khoản. Đó. Thì ở đây sẽ có người dùng sẽ phải điền thông tin như là họ, tên, email, mật khẩu và xác nhận mật khẩu để tạo tài khoản mới. Ví dụ tạo tài khoản có tên, email, mật khẩu. Và cái xác thực mật khẩu này phải trùng với mật khẩu thì mới đăng ký được. Ở đây nếu như mà nhập sai thì nó sẽ có thông báo lỗi là hiển thị lỗi lên là không đúng thì phải nhập lại. Đó. Khi mà đăng ký xong thì sẽ có một thông báo gọi là đăng ký thành công và có một email được gửi về hòm thư và người dùng sẽ phải vào đó để xác thực tài khoản thì mới tiếp tục đăng nhập được. Trong trường hợp mà chưa xác thực tài khoản mà đăng nhập thì nó sẽ báo lỗi như này. Đó, hệ thống sẽ báo lỗi là email chưa xác thực và người dùng sẽ cần phải vào email để xác thực tài khoản. Đó, đây sẽ có một email. Người dùng sẽ phải bấm vào link này để xác thực tài khoản của mình. Đó, khi mà có thông báo email đã được xác minh thì người dùng có thể đăng nhập vào và sử dụng app. Đó. Thì đây khi mà vào màn hình bắt đầu thì có các option để người dùng có thể chọn ở đây. Trong trường hợp không muốn chọn thì có thể bỏ qua để tiếp tục đến phần xác minh danh tính. Ở đây có một vài phương thức xác minh là xác minh bằng căn cước công dân, hộ chiếu hoặc là giấy phép lái xe. Đây mình sẽ demo là căn cước xác minh bằng căn cước công dân. Đó, khi bấm xác thực thì nó sẽ có hiển thị một cái camera frame để người có thể dễ dàng chụp căn cước công dân. Đó, khi mà chụp thì sẽ lấy được các thông tin đầy đủ đây. Nếu như mà thấy là chưa có thông tin chưa chính xác do ảnh chụp bị mờ hay gì đấy thì có thể bấm chụp lại để lấy lại thông tin. Đó, và trong một số trường hợp là camera nó quét thiếu thông tin thì nó sẽ hiển thị lên thông báo và sẽ phải chụp lại. Khi mà chụp và cảm thấy thông tin đã chính xác thì sẽ tiếp tục đến phần là xác thực danh tính là cấp mạng. Cái xong thì sẽ chờ một lúc để hệ thống xác minh khuôn mặt. Đó, khi mà khuôn mặt mình trùng với ảnh trong không gian thì nó sẽ thông báo xác minh thành công. Và ví dụ mình lấy một khuôn mặt khác để xác minh thì hệ thống sẽ báo như nào. Đó, trong trường hợp mà khuôn mặt khác với hình ảnh trong các công dân thì nó sẽ báo là khuôn mặt này ít điểm hợp đồng và xác minh sẽ thất bại. Đó là app xác minh người dùng. Thế thôi. Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu về một